Xin chào tất cả các bạn nhé. Tiếp theo mình sẽ đi nấu cơm và luộc rau nhé mọi người. Lần nữa thôi. Nay đi làm về muộn quá. Canh rau muống. Bây giờ cái kho gạo nó không được. Bố mới thái cái đầm thịt ly ria chỗ cho mai cái này. Cái là mang cho nó kẻ. Đến một đấy lại. Đây là dòng muống của mình nhá. Quay bật bếp không để mình giò đi coi. Coi cái giò như đây còn có hết cái không ạ. Rồi hôm qua chút hết rồi. Hả? Hôm qua chút hết rồi. Thế đấy. Giờ hâm lại đi. Bật bếp cho hâm lại đi hết lên cho hầm. Bánh rồi. Mua bánh ngọc chùa. Bánh người ta đi ngon đâu. Mù. Cô lấy bỏ phòng gì? Hả? Cô lấy mình còn nành. Còn nhiều không? Nhiều gió. Con không? Cho thêm tí nước mắm không phải. Tí con này phá cái chai nước mắm kẹo mới mua cho quay quay này, sáng nhiều chai rồi tí nó cũng điện đó. Không ngon đâu, cái nước mắm mà chấm cái gì nào. Cái muống. Bây giờ nước thôi rồi nhá. Rồi mình sẽ đi rau. Cha là lại. Sôi sùng sục luôn. Lần là rau muống này.
Khi luộc rau chúng ta chỉ bỏ thêm muối mọi người nhé, cho xanh rau. Cơm mình nhấn nút chưa? Sau xanh mướt đó mọi người nhé, xanh là ngon luôn. Xanh chưa? Ngon chưa? Chấm mắm chanh rất là ngon mọi người nhé. Xong muối luộc. Để trong cái tủ. Sao người ta cầm một con dao bài ở đây này? Đấy, rau đã được rồi mọi người nhé. Bây giờ mình sẽ vớt rau ra. Ngon chưa? Xanh mướt luôn.
tiếp theo video của mình. Hôm nay mình sẽ đi luộc thịt mọi người nhé. Luộc thịt. Lấy cái bóng mỏng phẳng trên đầu anh nữa. Nữa. Thịt chẳng đắt không? Bốt rồi. Bó con gà vào trong tủ lạnh luôn đấy chứ. Gần thì Hồng cũng tầm 40 cân, nhưng mình cũng ít đi. Chị Hồng. Vẫn ít bị đau. Phải đọng nhỏ. Nhỏ. Nó ăn chán, nó ăn ngon luôn. Luộc thịt chúng ta cho ít mì chính vào cho nó ngọt nữa. Tình nhà chị nhà tình ghép cho tình bao nhiêu còn nó ngót trong sườn này nó trứng nó ngót. Ra đây tôi bắn cái hộp bánh này. Sao vậy lên nữa nha. Đây bóc nha. Đi. Đó. Cô anh có ngân mát à? Đây có làm muối chấm thịt không? Này. Đúng không? Không có gì nữa một. Đây. Lấy chân như nổ. Đây. Muốn cái gương này rồi. Mang dưa, bắt đầu mang dưa nữa, 2 quả này. Quay
ẩm cái bóng này. Đây mọi người. Video mình là luộc thịt đây là hết rồi nhá. Bây giờ mình sẽ gắp lên đĩa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Bây giờ mình sẽ đi thái đây. Đi lên qua bên kia đi. Đây. Nước chảy trong đồng này. Tiếp theo mình sẽ đi làm dưa món nhé mọi người. Đây là dưa chuột này. Sáng nay mình mới mua về, bây giờ mình sẽ làm dưa món. Dưa chuột trước khi mua về chúng ta sẽ rửa bằng nước muối sạch sẽ mọi người nhé. Giờ mình sẽ đi thái dưa. Cắt đầu cắt đuôi này. Bây giờ mình sẽ bỏ đường nhé. Đường mắm muối mì chính nhé.